phay tiện CNC 80 32 dao Woodmaster. Máy option chức năng tiện, có 8 dao tiện, có thể vừa phay vừa tiện. Có hai máy. Máy này thì chỉ có phay thôi, còn máy bên đây thì vừa phay vừa tiện. Máy mang thương hiệu Woodmaster, được cung cấp bởi công ty Đặng Công Vinh. Máy đang dùng cái dao phay để phay phần G. Mở dùm anh cái cover lên với. Cover mở tự động. Cái nào anh nhỉ? Ok rồi. Quá năng suất, chạy 8 vô cùng lúc. Máy có hệ thống giao tiện nhưng mà hiện tại thì chưa làm giao tiện, chưa gia công ra phần giao tiện. Hàng đây chỉ cần gia công cái phần xin giới thiệu đến mọi người cái máy phay tiện CNC 80 32 dao option giao tiện. Máy rất là lớn. Đây, anh chị có thể thấy là em để cam 0.5 này. Máy rất là lớn. Để chống tâm chắc hơn với các sản phẩm gỗ thông ấy, thì người ta phải dùng cái vồ này, người ta búa này, người ta đập vào để cho cái chống tâm nó kẹp chắc chắn hơn.